giờ đây mai biết buồn buồn vui vui nhớ nhớ cho em biết em yêu đôi khi trái tim mong manh làm em sợ anh quay mất những phút giây ta cùng nhau ngồi nhìn mưa rơi lấp lánh thật lâu cầm tay anh nói với em một oh baby I love you cho em nhận ra thật lòng hay lâu đôi khi chỉ một khoảnh khắc giúp em và anh khác sau vào trái tim. Ý mày nhớ ra cái tối em mơ như có anh Tân nè, như là vô mình đi chơi đâu á, đi xe gì đó. Ừ mày nhớ. Hello anh Tân, hello Thị Lợi, hello mọi người mới vào nha. Khi xa nhau lòng em cảm giác lo âu, bên cạnh anh giờ ai chăm sóc giống em kề bên. Giờ này anh nơi đâu, chuyện trò cùng ai đem thâu. Em đợi phone hoài xa chẳng thấy, buồn buồn vui vui nhớ. Giờ anh quên mất những phút giây ta gần nhau, bờ hồi em rơi nước mắt nhưng anh lại cầm nói với em một câu oh baby I love you everyday. Không gian bỗng như lặng im cùng em ngồi nghe anh nói, cảm giác cho em nhận ra thật lòng hai ta yêu nhau đôi khi chỉ một khoảnh. Thật lòng hai ta yêu nhau đôi khi chỉ một khoảnh khắc giúp em và anh khắc sâu vào trái tim. Là sao? Chơi kinh nghiệm gì? Ở nhà sâu nè, chơi nhỡ gì mệt mỏi nắng chang ngoài đường trời không thích. Mọi người thích nghe bài gì khác không? Chúc em ngủ ngon là em không biết về đây. Ô thế hả? Bị hack à? Hello bạn Nguyễn Lâm Thanh Tú. Hello thiên sứ tình yêu, hello Thúy. Hello Yero Yero. À, chào chị hát bài. Facebook á, để lại tin nhắn cho Vo được không? Chứ bảo ác biết cái nào mà ăn. Trời, nó không mở được hả em? Ôi sao mới đầu năm đầu tháng mà làm gì trời? Em nguyện là mây nhở? Mây chua? Ai bảo toàn ập hình dìm chế này nè. Facebook bình chế đấy. Đây là nó ụp nghe chưa? Thấy sợ chưa? Ôi giờ không lấy lại được à? Hèn chi, tối qua mình comment chả thấy nó, mình nói cái comment đấy đâu rồi ta. À, thế là mất tiêu cái face luôn. Comment đó hát đâu, mình chỉ comment rồi. Cái chỗ chụp cái ốc hương là đồ lắm đấy. Oh man. Ừ chim nó cầm cầm anh chim nó ở chim nhiều lắm ấy. Đấy thấy chưa, này thì chim nè, không có con chim nào luôn. Anh chứ chị bảo á, mình kéo lên để đọc comment nó mà chẳng thấy đâu. Em không còn ngây thơ, em vơi mộng mơ thôi là cả cười. Và em không hay khóc nữa, anh không còn như xưa. Không như ngày năm mà em vẫn nghĩ đến tin anh hay quên. Từ nay em thôi ngóc ngách phải suy tư bao nhiêu muộn phiền. Từ nay anh thôi không anh cần đến. Người lạnh lùng như thế cơ sao xa đi nay lại về.
đừng làm tim em vỡ tan. Rồi anh sẽ quên đi, để chờ làm chi? Thì tại ngày nào mình ngốc nghếch có làm gì? Rồi anh đã thôi, chưa ai lặp lại chuyện xưa. Có lẽ nước mắt là thừa cho anh, và anh sẽ bơ vơ từng chiều nằm mơ. Rồi ngày lành nhạy mà cứ đứng mãi đợi chờ, và em sẽ vui lên khi chẳng còn kề bên. Có lẽ vấn đề từ ngày mai mai. Ê, có một vấn đề, cảm ơn anh Nhi. Có một vấn đề là Facebook là gửi hình chứng minh đúng không? Mà cái Facebook của em đa số là hình của chị. Chị em gửi chứng minh thì Facebook có tin không? Cái này phải suy nghĩ lại. Em cũng có một cái hình của bà luôn á, bà vững. Em thôi mộng mơ thôi là cả cười đùa, và em không hay nữa. Anh không còn như xưa. À có hả? Em đi đến tính anh à là vậy. Từ nay em gọi ngốc nghếch với suy tư bao nhiêu muộn phiền. Từ nay anh thôi không lại cần bên, cần bên. Người lạnh lùng như thế cớ xa xa đi nay lại về. Đừng làm tim em vỡ tan, rồi anh sẽ quên đi để chờ làm chi? Thì tại ngày nào mình ngốc nghếch có làm gì? Rồi anh thôi chưa ai lặp lại chuyện xưa. Có lẽ nước mắt là thừa cho anh, và anh sẽ bơ vơ từng chiều nằm mơ. Rồi ngày lại ngày mà cứ đứng mãi đợi chờ, và em sẽ vui lên khi chẳng còn kề bên. Có lẽ vẫn thế từ ngày mai mai, hôm nay về sau. Hey, I'm sorry. Hello, tụi em. Đúng rồi, hình của chị nhiều hơn ấy. Có cần chị gửi chứng minh của chị để em lấy lại Facebook của em không? Cầm đen chim đi cho mệt nặng thấy chưa? Ôi sợ. Hôm qua bảo con đúng là được rồi. Bảo nhiều búng là được rồi. Đấy là chim. Ôi sợ. Hoa cỏ mùa xuân à? Có chứng minh vãi Lola chứng minh của anh cô là hàng nhái. Beautiful. Hay là bỏ lá lốt. Yo. Hello anh đại tướng. Mọi người lên hai mình ví cho vào nha. Bạn nào chọn theo dõi thì nhớ ấn nha. Lên mình chọn điện thoại nữa. Cảm ơn mọi người. Hello Huy à. Đẹp nha anh cua. Ai mướn nhỉ? Anh thuê anh nhỉ? Hey. Này là cỏ non rất mềm, này mùa xuân rất hiền, này là hoa rất ấm. Này là giọt sương chiếu nặng, hạt ngọc trên lá cỏ, trên bầu hiền nhà. Vì em đã biết anh chiều qua, người em vẫn thấy khi nằm mơ. Người vừa hiền khô dễ thương, lại vừa đẹp trai nhất vùng, đến theo cùng hoa. Và mùa xuân biết em đã mang một mối tình. Ủa, ngay sau bao show ngày rồi chứ hay show tối mà. À, tuần này em làm ngày. Là vui. Hello các bạn em, cảm ơn anh cua.
mình biết vì sao Facebook không cho mình đổi tên rồi. Các cái chứng minh của mình xấu quá mà. Bữa nay đẹp quá mà. Chứng minh ngày xưa xấu quá mà. Không tin. Buồn quá. Này là cỏ đòn rất mềm, này một xuân rất hiền, này là hoa rất ơn. Này là giọt sương chiếu nặng, hạt ngọc trên lá to, trên bóng của sân trước hiên nhà. Vì em đã biết anh chiều qua, người em vẫn thấy khi nằm mơ. Người vừa hiền khô dễ thương, lại vừa đẹp trai nhất vùng, đinh theo cùng hoa cỏ mùa xuân. Và mùa xuân biết em đang mang một ngôi tình. Wow, wow, biết em thế nên có thật là dễ thương. Biết em đang mang một ngôi tình. Wow, wow, biết em thế nên có thật là dễ thương. Vấn đề là anh có xem không? Trời ơi, có xem đâu mà hỏi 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 chứ cho lắm vào. Làm bánh nóc nhà lòng đẹp. Hỏi hỏi. Hôm nay nghỉ Tết chứ? Hôm nay nghỉ Tết chứ đúng không? Khổ lắm. Cả tuần ấy có ngày mới vô thôi. Quê nhau này đâu phải mặc áo dài chứ. À không, giờ Tết ta mà. À Tết Tây mà. Phải thích nhìn áo dài. Thôi mặc cái mát mẹ được rồi. Yo. Xuân đã à, cái bài này là bài gì đấy? Nhâm hàng, nhâm hàng. Ủa, cái nhạc lạ thế. Hó hót mừng đang khước tha, tiếng đàn tung bay vui say. Xuân đã về, xuân đã về, ngàn hoa hé môi cười vui đón gió. Câu ca mừng chào xuân, ngoài trời bao lá xinh tươi, bao cô gái đẹp cười trông xinh như hoa. Lập loè tà áo xanh xanh tranh tím vàng đẹp hơn thiên nga. Vài bé em bé xu xích khúc khít tiếng cười. Ôi dồi, cái nhạc gì mà la hoắc thế này, làm mình tức quốc rồi. Buồn quá. Hát bài khác. Em tưởng mày quên. Bạn này này, bạn này mới quen này. Thôi bỏ luôn, chứ đừng mong xuống là lên. Hello anh Thuật, chúc anh mừng năm mới. À, chúc anh năm mới. Chúc anh mừng năm mới. Hello anh cô bé. Xuân đã đến rồi, rêu rắc ngàn hồn hoa xuống đời. Vui trong bình minh, muôn loài chim hót vang mọi nơi. Đẹp trong tiếng cười, cho kiếp người tình thương đắm đuối. Ánh xuân đem vui với đời. Tiệc trong vạt nắng, mặt xuân tràn gian. Hóng hoa nhẹ rung, môi cười thẹn thùng lung bao buồn xa. Bướm say duyên lành, bướm say duyên lành. Thăm tốt trời xanh, thăm tốt trời xanh. Bầy tìm chung cách món mừng mùa nắng tươi làng. Hey! Ta nghe gió về, lòng thiết tha như muốn tiếng đàn. Xuân dâng niềm vui, trong ngày xanh khóc khoe lời than. Dầu thương xóa mờ, tình yêu đời càng thêm trang trứa. Xuân tươi thái hòa, cùng đón Chúa xuân.
trời. Thế gian lắng nghe tiếng xuân nồng, kiếm hoa hết phai đời hương phấn. Nào ai hững hờ, xuân vẫn ngóng chờ. Tới đây nắm tay cùng ca múa, hát lên đón xuân của tuổi thơ. Ta như gió về, lòng thiên tha như muôn tiếng đàn. Xanh khóc khoe lời than, dầu thân gió mờ, tình yêu đời càng thêm tràn chứa. Khát khao xuân tươi hài hòa. Hello anh. Anh cu bé là năm mới là giật giải live stream thường xuyên ấy. Ngày nào mở ra cũng có live stream của anh cu bé. Anh da đẹp hát hò các kiểu. Cùng đón Chúa xuân đang giáng xuống trần, thế gian lắng nghe tiếng xuân nồng kiếm ô đưa biết nữa ô mến. Nào ai hứng hờ, xuân vẫn đẹp thế nhỉ á. Tới đây nắm tay cùng ca múa, hát lên đón xuân của tôi. Tên Facebook luôn hả? Ta nghe gió về, lòng thiên tha như muôn tiếng đàn. Xuân sang niềm vui, trao ngày xanh khóc khoe lời than. Hóa mờ, tình yêu đời càng thêm tràn chứa. Khát khao xuân hài hòa. Ok, cái như thế có gì để em mà tìm hiểu thêm. Đây là ai không ở đâu? Nó hỏng vậy á. Tè rè tè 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 rè tè tè. Có bài gì hay đúng không ta? Bùm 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 bùm. Ý là có nhép music đồ ha. Hay đấy. Để em tìm hiểu thêm. Các bạn này gì đây? Mọi người Linh Hoa bình chọn cho em mọi người ơi. Con nào nó hét nữa. Không như tiếng lợn đẻ. Xuân đã về, xuân đã về, kìa bao ánh xuân về tràn lên mênh mông. Trên cánh đồng chim hót mừng, đang thiết tha từng đàn cùng bay. Xuân đã về, ngàn hoa hé môi cười vui đón gió mới. Xuân đã về, xuân đã về, ta hát vang lên câu ca mừng chào xuân. Ngoài trời bao lá xinh tươi, bao cô gái đẹp từ trong xinh như hoa. Lập loè ta áo xanh xanh tranh bông tím vàng, đẹp hơn gọi vò hoài quá. Và bé em bé siêu xinh khúc khích tiếng cười rủ nhau vui khắp. Từng đàn chim non xinh xinh tung bay khắp trời cùng siêu xích cả. Một bài ca đón chào mừng hòa theo tiếng pháo gì đùng. Mừng xuân nay đã về rồi, mùa đông vừa qua ngập tiếng chào mừng. Nàng xuân duyên dáng về rồi, về gieo bao thắm tươi vui, lòng ta thấy yêu đời. Yeah. Văn Đoàn, đây là Võ Tấn Thành. Xuân đã đến,
gieo rắc ngàn hồn hoa xuống đời ấp. À, hai bài này liên khúc à? Muôn loài chim hót vang mọi nơi, đẹp trong tiếng cười, cho kiếp người tình thương đắm đuối. Nắng xuân đêm vui với đời. Hôm nay mọi người ngủ dậy mấy giờ mọi người? Kìa, trong tạc nắng. Hello Yuki, xin rồi à, 7 giờ. Em à, 10 giờ 33. Em tính ngủ đến 12 giờ mà em chợt nhận ra là em có 12 giờ em có sâu. Thế thôi em dậy. Thôi em sợ. Năm mới năm mẹ như nhau, năm cũ thôi. Ngủ cho đả cuộc đời. Ừ, chị dậy sớm nhất. Xuân nữa. Nào, chúng ta cùng bay giữa ngân. Ồ, đâu ra vậy anh Tân? Cho một câu trả lời. Đâu ra hả? Một từ thôi. Từ du. Tào lao. Hu. Hu ai. Vòng quay cứ mỗi phút giây lại càng bay lên cao. Dường như với tới muôn đám mây đang hoài trung lần. Những ngọn đèn đường thêm nhỏ bé, cả thiên đường ngàn sao lấp lánh, cả bầu trời giờ chỉ riêng cho anh và em. Rồi bàn tay khẽ đâm lấy nhưng vô tình không ai hay. Rồi lòng em thấy ấm áp như ly cà phê xưa thơm. Ngồi bên anh mà tim bối rối. Thời gian ơi đừng trôi nhanh quá, để em giữ lấy từng phút giây được bên anh. Và em chỉ muốn nhìn anh mãi thôi, cứ ngây thơ hiền như ánh trăng. Chỉ là do ánh mắt một người làm cho em ngây ngô cả đêm. Tại em mong muốn được ôm lấy anh, để mãi mãi cho trẻ xuân đời. Có thể nào tình sẽ không bao giờ đổi thay. Bánh cua. Mở lên hai cho em nha. Hello bạn già. Rồi bàn tay khẽ nắm lấy nhưng vô tình không ai hay. Rồi lòng em thấy ấm áp như ly cà phê xưa thơm. Ngồi bên anh mà tim bối rối. Thời gian ơi đừng trôi nhanh quá, để em giữ lấy từng phút giây được bên anh. Và em chỉ muốn nhìn anh mãi thôi, như ánh trăng. Chỉ là do ánh mắt một người làm cho em ngây ngô cả đêm. Và em mong muốn được ôm lấy anh, để mãi mãi cho chặt suốt đời. Có thể nào tình sẽ không bao giờ đổi thay. Và em chỉ muốn nhìn anh mãi thôi, cứ ngây thơ hiền như ánh trăng. Chỉ là do ánh mắt một người làm cho em ngây ngô cả đêm. Và em mong muốn được ôm lấy anh, để mãi mãi cho trẻ. Mệt mỏi chứ đấy, sinh nhật mệt mỏi. Hai ai là hai ai, đừng có nói nhiều. Mệt mỏi cứ cơ lên người ta lên chứ đó.
22 là 22, chả tính năm nhá. Tôi tính ngày sinh tôi. Chí, như duyên. Hello anh Huy, Nguyễn. Để được rồi, mấy người xuống tính. Tôi mới học lớp 9 thôi nhá. Ủa? Sao anh mà tin được? Sao lại mát sơ? Hello Kim Ngân em. Ừ, mình mới học lớp 9 thôi bạn Khang ạ. À. Ừ. Giọt nước mắt vô tâm thở, ngàn câu ca sao nghe hờ. Anh lặng im, em lặng im, sương gió vừa vây. Hey. Anh đưa tay ra để cô vút về. Khuôn mặt em thật xinh đẹp. La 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 khói sương tan. Ở lại em, bảo lưu em. Ừ. Rồi quên lời luôn. Giờ em đã là vợ người ta, hoàng hôn xua tan vòng em. Giờ em đã là vợ người ta, mà đừng đêm cha. Anh sẽ không ở nơi này, anh biết phải đàn cho ai đây. Đau đó nỗi buồn cũng đàn ru, đôi tay lau nước mắt sơn. Anh Bao đang làm đạo diễn hả? Anh đang cho em một cái vai thủ rất là cá tính. Nhưng sao chia tay lại sợ giọt mưa thấm đẫm cô đơn. Ti amo, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo. Có biết khi anh bảo em đi đi là chỉ mong anh sẽ ở lại. Phố xa nơi đây thì thành dòng người đông đúc, thế chắc hạnh phúc tắt đường. Chưa kịp ghé qua, chia tay nhau rồi. Anh là người cô đơn. Hàng ngày sẽ nhắc trong tim này. Có cho em hỏi này, năm vừa rồi đây là con gà hả? Con mã hết hồn. Cảm ơn anh Huy, chúc anh năm mới. Là năm này là con cún đúng không? Năm sau là năm của em. Cuộc đời em sẽ thăng hoa. Cưới đi, năm sau, năm tới cưới đi, chuột ơi. Năm tới rồi. Chuột ơi, cưới đi. Năm của mình cưới đi. Năm của mình là mình thăng hoa. Vâng, em cảm ơn anh. Hello chuột, hello tinh. Chào tinh. Tới nữa cơ, em bảo năm nay là con cún đúng không? Năm tới nữa là năm của con heo gì nữa. Đúng không? Có nó đi lùi hả? Không thể sống như xưa, vì tôi còn xa. Mình chuột mới vào mình tạo áp lực ghê. Thôi cứ thoải mái đi, không sao. Quên lời nữa. Yo. Giờ đây là lúc con tim mình được hát lên. Giờ đây là lúc tôi đang được là chính tôi. Dù cho ngày tháng còn đó nhưng trong gai, ai biết được tôi vẫn đi về phía trước. Trả lời vì sao vào muộn. Trả lời lọt cái tai là chấp nhận, không ngờ bị phạt đấy. Năm mới năm mẻ mà vào muộn này là không được ấy. Em cảm ơn hả, chúc anh vui vẻ, ngày vui vẻ. Ủa anh làm gì mà giải kế? Xin chào. Để trở về với nhau, tựa như chưa bắt đầu, tựa như ta vãi anh cua. Thật lòng em mơ mơ cùng anh đi đến tận cùng. Tận cùng trời mây vượt núi cao hay biển sâu. Biết mây là yêu cho vừa, xét mây thời gian cho vừa. À, được đấy, chấp nhận. Thì thích nhẹ nhàng thì không dồn dập thôi chứ sao, hiểu gì nữa. Anh muốn em hiểu gì này. Ủa thì anh ghi rõ ràng như thế mà thích nhẹ không thích nhẹ nhàng.
nhầm em. Em hiểu thế thôi chứ sao. Có người khác hả anh cô? Quên lời nữa rồi. Cắn cái gì? Con mắc cái cắn, con điên. Anh nhé, em có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu yêu anh. Em nhé, em sẽ luôn là người che chở cho anh sự bình yên. Buồn ngủ à cụt, thích ai thì hát cho nè. Hát cục cưng á. Đó là hát cục cưng. Ta cũng trở về với tuổi thơ. Bạn là spam ấy, bạn là spam no name ấy, nên mình cấm. Mơ đi anh Tân. Trời ơi chẳng muốn coi. Nhìn đẹp thế mà nó lại chẳng muốn coi. Cuộc sống này thật là bất công. Trời ơi, chỗ đấy không có wifi à ba. Cứ có hay tại sao những lúc hai chúng ta gặp nhau, và chẳng nói tên cực chỉ gọi cực thôi. Cứ có hai người ơi, chẳng bao giờ vô miếng nói dối. Bởi vì vô yêu anh, chẳng nghe chứng em hứng như hoa. Giây phút ta gặp nhau, em mất xa lâu thì là lâu. Chỉ mong mai bên anh, tay nắm tay thay kỳ qua hò. Đồ hay thức bóng mây, chẳng bao giờ xa vó bởi vì yêu vô đúng à. Cục cưng của em yêu ấy, anh có biết em xin nhớ anh. Cục cưng của em yêu ấy, trên thế giới em chỉ cần anh. Dù bật đổi xoay ơi, mà tình yêu em vẫn tràn đầy. Nguyện bằng lòng yêu anh, cho dù trái đất có ngừng xoay. Cục cưng của em yêu ấy, cho dù anh đang nhóc ngay kia. Không nhờ lòng xe hôi, trắng bảnh cạch em có xịt tin. Nhưng mà anh có tâm lòng, chẳng đời thay sơn sắc trong tình. Yêu chỉ mình em thôi, bởi anh là cục cưng của em nè. Thế là bạn nào bóng tối thần. Nó có nói lý do vì sao không em? Hay là nó bèn thẳng tay lắm? Anh có hay tại sao những lúc hai chúng ta gặp nhau, em chẳng mấy tên anh, chỉ gọi anh là cục cưng thôi. Anh có hai người ơi, chẳng bao giờ em biết nói dối. Bởi vì em yêu anh, cưng đi cứng ngâm hứng như hoa. Giây phút ta gặp nhau, em bước xa lâu thì biết là đâu. Chỉ mong mơ bên anh, tay nắm tay thấy kỳ quá hà. Anh chẳng như người ta, đưa đà hay thức bóng bay. Chẳng bao giờ xa em, bởi vì em yêu anh đó mà. Tối qua thằng nào hắt đăng gì đó là sao chị chưa hiểu lắm. Chị chơi tóc bạc đã bao lâu rồi hả? Chị là tháng 3 này là được 4 năm rồi. À đứa nào đăng tào lao xong là búng tào lao luôn, búng mấn vào là búng bị hắt luôn. Đó phải tào lao không? Không biết à, không biết là cái đường link là nguy hiểm à? Ừ? Trời ơi, chị thấy em rất là đấy lắm mà, tự nhiên mà mấy cái đấy mà không biết mà ấn vào à? Tài lanh này, tò mò cái gì đó để ấn cái gì? Cái khổ không? Ủa là đăng? Ủa là mới nói sai rồi à? Không phải, nó hack xuống Facebook nó đăng. Là nó hack xong nó đăng à? Nó đăng cái gì đó? Mọi người có biết không? Tôi Nhu biết không? Có thể biết nó đăng gì không? Đi phim ấy à? Phim ấy là phim gì vậy chuột?
cho nhân lợn. Gáo, gáo, gáo. Ồ, ra vậy. Một xuân sang ta chung nhau, bao bao hy vọng, cùng rủ nhau mau bay khắp trên môi cười xinh tươi. Ta chúc nhau những lời chúc lành, ước mong cách này tiếng cười khắp trời. Mùa xuân sang ta chung nhau, năm mới đến mong bao người hạnh phúc ơi xin bay. Diều ấm nồng chúc nhau những lời ước hẹn thắm nồng. Cái gì mà hối hận? Cho ước muốn bao vời cùng nỗi vui luôn bên người. Xa tan nơi dài đêm đông, ta hãy cùng chúc mừng mùa xuân về ước mong Tết này mỗi nhà phát tài. Ấy da, cỏ ràng lắm rồi đấy. Hiểu rồi. Mày cũng thế đấy. Em ăn rồi, em ăn rồi, em đi sâu anh. Có sức mà hát. Sáng suốt đi tới mông lòng. Từ sau hầy à? Hiểu được tấm lòng của mấy người rồi. Cuộc sống này rất là khắt khe. Cuộc sống này rất là khó khăn, gian khổ. Để có một thu các bạn cảm thấy rất là gian khổ. Đêm đấy. Đó, tôi hiểu vậy đó. Cảm ơn nhiều. Công sức công sức công sĩ nhì. Nhắc công sức công sức công sĩ nhì. Ok, chúc anh thiên sứ tình yêu ăn cơm ngon miệng. Mùa xuân ta chung nhau, năm mới đến mong bao phúc ơi xin bay về. Xa tan đau buồn lo âu, ta nhắc cạn trên rượu ấm nồng, chúc nhau những lời ước hẹn thắm nồng. Mùa xuân sang ta chung nhau, cho ước muốn bay cao vời, cùng nói vui luôn bên người. Hôm nay là đấy con điền, ta hãy cùng chúc mừng mùa xuân về ước mong cách này hôm nay mọi người được nghỉ. Ok, xí công xí nghỉ, nhắc công xí công xí công xí nghỉ. May mọi người được nghỉ mà cho đẹp, quên mình cứ quên việc sốc. Năm mới chúc mừng nhiều niềm vui hạnh phúc mọi nhà. Ồn ra vậy hả? Thích vậy hả? Nay nghĩ lát học bài mai thi rồi. Nay nghỉ học mai thi à? Cũng khổ ấy. Cảm ơn út xin. Mai thi môn gì em? Hóa chất công nhân. Ồ. Hóa chất đặc điểm này, sử thì tự luận, thôi ra tự luận luôn. Chiều một mình trên phố năm xưa, lạc bước giữa đêm đông người. Rồi một ngày anh bóng đi qua, rơi ấm con tim lẻ loi. Nụ cười và ánh mắt đam mê, trái tim đôi ta không rời. Con thuyền không còn xa bến, con thuyền không còn theo sóng mù khơi. Lòng ngập ngừng nói tiếng yêu anh, lời yêu ấy thiết tha chân thành. Còn gì bằng dừng bước bên nhau, cùng ngắm ánh trăng.
trăng bao ngày sao. Cuộc tình ngọt ngào anh đã trao em, làm trái tim em đổi thay. Niềm hạnh phúc khi em có anh khiến em ngỡ ngàng. Ơi hôn hả? Phố xa đêm đông người, đêm tình nhau dưới trăng. Thấp thoáng bao đôi nhân tình đang đùa vui đắm say. Đang bè à? Cánh tay rộn ràng nghe tiếng ngất ngây. Tình người trao anh thề mãi không bao giờ phai. Ước chi trăng đừng tàn soi tình yêu chúng ta. Sao băng qua trời xin lòng anh lung linh. Thì thầm em nói với anh một lời, anh có biết được trái tim em yêu mình ai. Trần ơi Trần à, Trần ăn khô gà. Ok, tài good, duyệt. Lắc hả? Ừ, tiếc nhờ mà nói rất là khen chuột tôi mà chuột thì ở lắc. Cuộc sống này thật là bất công. Ủa mà lắc thật hả? Ngập ngừng mấy tiếng yêu anh, lời yêu anh lộ chưa? Không biết nào nó hỏi cái gì. Còn gì bằng xanh bước bên nhau, cùng ngắm ánh trăng bao ngày sao. Cuộc tình ngọt ngào anh đã trao em, làm trái tim em đổi thay. Niềm hạnh phúc khi vô có dù khiến vô ngỡ ngàng. Phố xa đêm đông người, đêm tình yêu sương trắng. Thấp thoáng bao đôi nhân tình đang đùa vui đắm say. Cành hồng trao tay đánh tay, rộn ràng nghe tiếng ngất ngây. Tình này trao anh thề mãi không bao giờ phai. Ước chi trăng đang tàn soi tình yêu chúng ta. Những ánh sao băng qua trời xin lặng im lung linh. Thì thầm em nói với anh một lời, anh có biết được trái tim em yêu mình ai. Xong là nhớ ngày xưa học khiêu vũ trong trường này. Gì mà hết hết toán này mà anh cô. Ồ này chưa hát đâu chơi lên nó kiểu như thế. Lố quá anh lố. làm lại hơi lố. Nhiều nhảy sao ta. Hey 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 lâu quá rồi hát mình quên. Trời mưa lăng trăng trên phố, thương nhớ ai cho nỗi sầu vẫn sụt xuống tai. Từng giọt mưa mưa rơi giữa cơn mộng cánh chim đông say. Tình yêu là sợi tơ đó anh biết không, ông trời vẫn cách người hồng nhan. Thương nhớ ai cho khúc nhạc vẫn còn rỡ ràng. Chiều hôm khi nghe tiếng chim lạnh lót trong vườn cây, em vẫn mong phố đông người dưng bước bên chàng. Mưa ướt chưa mưa ướt tóc mây bông tôi đường dài hoa trong mai tây gió đưa hương chẳng phai. Ngày mai dấu yêu hãy đưa em vào câu chuyện huyền thoại. Tình đôi ta mong duyên thắm đẹp đôi mai này có tiếng chuyện trao con xin nhớ cho em gái còn tuổi mộng xứ đông. Chiều hôm nay mưa rơi trái tim nhỏ bé như chờ mong ai đứng trong mắt môi một thấm chua thấm nồng. Mưa ướt tóc mây bóng tôi đường dài hoa trong mai tây gió đưa hương chẳng phai. Ngày mai dấu yêu hãy đưa em vào câu chuyện huyền thoại. Tình đôi ta mong rồi đây xuyên thắm đẹp đôi chuột hỡi chuột mai này có tính chuyện trâu cao. Mà vo còn là túi mỏng xứ đông. Chiều hôm nay mưa rơi trái tim nhỏ bé như chờ mong ai đứng trong mắt môi một của thấm xuân nồng.
Hello Huyền em, chúc mừng năm mới. Cụt ghen à cụt? Hay năm nà, hay hay năm nà. Mọi người lên hoan cho em mọi người. Tới này thì vào sâu nhá. Phố thương nhớ ai cho nỗi sầu vẫn rụng xuống vai chưa hết. Từng giọt mưa mưa rơi giữa cơn bọng cánh chim nồng say. Tình yêu là sợi tơ đó thấy chưa? Anh biết không, ông trời vẫn ghét người hồng nhan. Thương nhớ ai cho khúc nhạc vẫn còn dở dang. Chiều hôm nay khi nghe tiếng chim lạnh lót, em vẫn mong phố đông mùi xanh nước bên trang. Lúc đó thì cứ bắt đầu là 2 giờ thôi. Nếu quá 2 giờ mà chưa thấy lên thì thôi, cứ bắt đầu 2 giờ thôi. Đây là bài Tuổi Mọc Xứ Đông. Cái gì này là no xe bê. Ôi, ai đưa cua về, cua say rồi. Ô hô hô. Qua giờ thì coi như không ngủ. Yes, yes. Good. Perfect, amazing, unbelievable. Ồ, anh Huy cho ngủ à? À, mà anh Huy ở Việt Nam hay là ở bển kia anh? Như ở bển kia, à ở Việt Nam à? À, thế là cùng giờ. Yeah. Có khẳng định. Cho mày hát luôn đó mày, im lặng tao hát mày. Trong không gian thật tiên lãng hút thuốc lào Nghệ An. Hãy đem cua cây điếu cày cho cô xin que chân que đóm với cốc nước để hấp phê. Cua đỡ cua cái nhé, cho cô xin xin thêm mía ru ơi. Anh ơi bật lửa chấm cho cua, bật lửa và chấm cho cua ru nhé. Cho cua đầu vọng tay ru, mỗi cua liền kề ru. Cua đang phê, cua đang phê, cua phê lắm rồi. Anh em phê quên hết đường về. Anh có thể chờ em về không, anh có thể chờ em về không. Em xin anh đây, em xin anh em và đây nốt lần. Em xin anh cua về. À, anh cua hút thuốc à? Mà đấy thuốc Lào mà anh. Hút thuốc Lào hơn cao sĩ vậy. Cái thuốc gì mà nó dài dài này. Cột. Em anh phê quên hết đường về. Em có thể chờ em về không? Anh có thể chờ em về không? Em xin anh đây, em xin anh em và anh ngót lần này. Em xin anh em về anh phải quên hết đường về. Em có thể chờ chuẩn bất lịch sử quá đang hát mà. Anh đây em xin anh em và anh nốt lần này. Em xin anh hãy đưa em về. Má dạy con bao nhiêu lần rồi, người ta đang hát con rồi bỏ đi như thế được không? Đó là một phép lịch sử thể hiện thân con với cái thì tỉnh luôn. Ở đây có ai hút thuốc đâu anh. Cái vui trải hút hết. Bé nhỏ lắm, không phải hút gì hết. Tốn nhưng mà tốn. Còn có 8 phút mà. Tiền ăn mấy cũng hết, 3G mấy cũng hết, lướt lướt web mấy cũng hết nè. Ngồi xem tôi có một chút mà hết nguyên bề rẻ. Tức quá nè. Ê tối qua học không có được. Nó trả lại hay sao ấy. Tại ba nhắc, ba nhắc đúng mấy cái giờ mà mạng nó bị nghẽn là mất khuyến mại. Buồn. Ừ, có mấy đâu mua mà khiếp. Có 8 phút hả? Đi đi, đi chơi đi. Đi xe vào đi nè. Đói rồi đó. Không có nhạc, tiếng này nghe rất là đã, rất là phê lòi. Đi xe đi mấy má ơi. Đã quá, đã quá, quá đã. Được đấy, đó, phải quà là đúng lúc, đúng nơi, đúng chỗ. Hiểu không?
Chứ nhiều lúc em đang hát anh nói mặt em chả thấy nhớ được. Mấy lần rồi hát thêm bài remix nữa là hết giờ đấy. Hỏi thăm nhau remix. Yeah. Nói rồi, nói nhớ không? Ba con điên cày ba chứ. Trời thiệt tình luôn á. Đàn hú xuống một phát, con chuột nó may rớt luôn. Trời ba con điên. Nó phóng một phóng. Con bún luôn. Cái chuột nó hú hú hết sao này. Trời ơi. Thiệt. Rồi rồi mấy cái ông gửi xe ông. Ông ơi hú hay hay hay. Chứ. Rồi ủng hộ nữa chứ. Trời thiệt. Con phóng một phóng đi. Yo. Ôm chị không hờ rớt nằm đó rồi đó. Hey. Của nhân mới vào em. Em vào đúng giờ hết. Đứng giờ chị đang xong. Vậy mới vui kìa, nó bảo vui nha. Chiều nay anh bước vội. Không biết cuộc sống anh dạo này thế nào rồi. Em vẫn như thế thôi, vẫn cô đơn sớm tôi. Nhiều lúc bối rối, con tim em lạc lối. Lúc em yêu thương anh hết lòng, sao anh lại ngờ bỏ em trong đợi mong. Em như kẻ ngu si, chẳng bận tâm điều gì. Để rồi nhìn anh xa đi. Nhiều lúc em cứ suy nghĩ em đã làm sai điều gì mà anh xa đi không một lời từ lì. Hóa ra lúc ta yêu nhau anh cũng chỉ toàn dối lừa. Và rồi anh coi em như một kẻ thừa. Em chẳng thể ngờ được đâu khi tất cả những gì anh giấu trao lại cho anh ngọt ngào rồi nhớ lại chỉ toàn niềm đau. Nước mắt không vơi được đâu vì tình yêu đã phai màu. Đành nhìn anh đến với người sau. Có là hôm đó đi ra phố đi bổ luôn á. Chị thấy chục kỳ gì đó. Con bốn chở một lần may xòe rồi. Rồi trở về công ty sau. Mà đường ướt mưa kìa. Nó lên cái dốc để nó đi cho nhanh á. Nó xòe. Mai hai chị em nằm đó rồi đó. Vậy thôi. Bún là bằng cao cấp luôn ấy, bằng siêu cấp luôn chứ không phải là bằng thường đâu. Đừng có đùa, đừng có giỡn với bún. Bọn đàn này hát chỗ nào ta? Thôi, bún là ai? Vọng đi, bún đi ra đi. Em còn thanh xuân lắm, em chưa lấy chồng, em cũng chưa có con, em cũng chưa làm bà nội bà ngoại. Đấy. Vâng, em không quên đâu ạ. Nhiều lúc em cứ suy nghĩ em đã làm sai điều gì mà anh xa đi không một lời từ lì. Hóa ra lúc ta yêu nhau anh cũng chỉ toàn dối lừa. Và rồi anh coi em như một kẻ thừa. Em chẳng thể ngờ được đâu khi ta nhận ra anh dấu trao cho anh ngọt ngào rồi nhưng lại chỉ toàn niềm đau. Nước mắt không vơi được đâu vì tình yêu đã phai màu. Đành nhìn anh đến với người sau. Đùa chứ hôm đấy đi công an làm nhiều á, bữa nay lệ rồi công an làm nhiều nó cho suýt may. À, đều trùng, bún trùng đường hay là biết ngõ ngách nào về được đấy. Ừ, tẩy ca rồi đi ngủ thôi. Cuộc sống này là phải ăn và ngủ. Trùng, trùng đường. Trùng đường. Trùng đường á, không phải đùa đâu. Đừng có nhờ tới bún. Chúng cho lắm thôi là Facebook bị hack rồi. Cái tổ chim này lấy cái chim.
gửi Gmail cho họ xem sao có lấy lại được không. Ừ, phải đợi thôi. Hồi trước chị cũng đợi. Buồn cái là nó không cho chị đổi lại đúng tên hơn. Mẹ, chị mà mất là do cổ phép có âm mưu. Sao tất cả mình lại trở về với nhau, tựa như chưa bắt đầu, tựa như ta vừa mới quen. Sao tất cả lòng chẳng hề đổi thay, từng ngày xa được khiến con tim bồi hồi và ta lại gần nhau hơn nữa. Có những lúc đôi ta giận hơn, thầm trách nhau không một ai nói điều gì. Thời gian cứ chậm lại, từng giây phút sao quá dài để khiến em nhận ra mình cần anh hơn. Tình yêu cứ thế đong đầy trong em từng ngày, vì quá yêu anh để chỉ cần ta mãi luôn dành cho nhau những chân thành. Mọi khó khăn cũng chỉ là thứ hai, vì trái tim ta luôn luôn thuộc về nhau. Em biết sao? Tại từ những tay của em à? Nó tưởng là một cái chữ, nó hỏi họ và tên, nó cứ ký tự tên nó. Thấy là ở cái này chắc là ngoài dùng nó lực luôn. Chữ vàng là các bạn tặng quà cho idol ngồi ghế là các bạn sẽ được chữ vàng. Ủa em nói sai hả? Sao tất cả mình lại chung lỗi đi, đoạn đường ta có nhau bàn tay nắm chặt bấy lâu. Sao tất cả cùng nhau sẽ chia buồn phiền không thể khiến. Cho mình hỏi ngu thế sao bạn lên được VIP 1? Cho mình hỏi ngu thế thôi. Vãi nồi. Thời thân thơ không muốn ai nói điều gì. À chắc là đi lấy nick ai chơi đây. Để khiến em nhận ra mình cần anh hơn. Tình yêu cứ thế đong đầy trong em từng ngày. Tặng quà thì có số mới tặng. Đó mình phải hiểu như thế. Hay là hiểu rồi cố tình hỏi chứ. Ôi lố một phút rồi, bye bye mọi người. Chúc mọi người một ngày lễ thật là vui vẻ nha. Bye bye, cảm ơn nhiều.